Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Có một món chay mà người miền Tây hay là miền Đông Nam Bộ rất là quen thuộc. Nhà Diễm thì ngày xưa mỗi dịp rằm lớn mẹ Diễm đều nấu, đó chính là món kiểng. Kiểng nấu rất là đơn giản và bổ dưỡng, nhờ rau củ nè và vị béo béo thơm thơm của nước cốt dừa, ăn với bún hay cơm đều rất là ngon luôn. Nhận được yêu cầu thì hôm nay Diễm chia sẻ cách nấu đơn giản của nhà Diễm. Bây giờ mình cùng vào bếp nấu món kiểng này với Diễm nha. Để bắt tay vào nấu thì mình chuẩn bị đậu phộng trước. Diễm có 50g. Đậu phộng này đó mình cần ngâm và mình nấu trước cho nó mềm rồi mình mới cho vào trong kiểng. Nếu mà mình có đậu phộng tươi á, mình nấu nó càng ngon hơn. 50g đậu phộng Diễm sẽ cho vào đây 500ml nước. Và Diễm có thêm 1/4 muỗng cà phê muối nở. Muối nở á, còn gọi là thuốc tiêu mặn. Mình có thể mua ở những cái nơi bán nguyên liệu làm bánh hoặc là trong nhà thuốc Tây. Diễm thấy đậu bên đây cần phải có muối nở thì mình nấu nó mới mềm được. Mình sẽ ngâm đậu ít nhất là 8 tiếng hoặc là qua đêm. Mình nên khuấy cho muối nở nó tan nha. Đây là đậu mà Diễm đã ngâm được 8 tiếng. Mình sẽ lấy một cái nồi và mình cho cái nước ngâm đậu và đậu này vào mình nấu luôn. Mình đừng có bỏ cái nước ha, tại trong đây có muối nở đó. Diễm cho vào 1/4 muỗng cà phê muối. Và bây giờ mình bắt lên bếp á, mình để cái lửa lớn cho cái đậu nó sôi. Khi mà đậu sôi thì mình hạ xuống cái lửa nhỏ ha, và mình sẽ nấu đậu trong khoảng thời gian từ 60 cho tới 90 phút. Tùy mình thích là ăn cái đậu nó còn sần sật hay là cái đậu nó mềm dẻo. Thường Diễm nấu là sau 60 phút Diễm mở ra, Diễm ăn thử. Nếu mà mình thấy cái hạt đậu vừa ý rồi thì mình nhắc khỏi bếp. Mình sẽ bỏ cái nước luộc đậu và mình rửa đậu lại một lần ha, cho nó sạch và nó thơm, nó không còn cái mùi muối nở. Mình để đậu ráo ở đây. Bây giờ mình đi chuẩn bị những cái nguyên liệu khác. Diễm có tàu hũ ki. Đây là tàu hũ ki mà cuộn lại. Cái hiệu này thì Diễm thấy rất là ngon, tại vì mình không cần phải ngâm lâu và mình nấu cũng nhanh nữa. Nó mềm, nó dai và nó thơm, không có mùi quá nồng của lại đậu nành đó. Mình cần là 50g, nếu không có cân thì là 2 cây như vậy. Mình sẽ cho nước ở nhiệt độ phòng, không nóng cũng không lạnh, vào mình ngâm. Thời gian ngâm là khoảng 60 phút. Lâu lâu mình tới mình trở nha, cho cái tàu hũ ki này nó được thấm nước đều thì nó sẽ nhanh mềm hơn. Tiếp theo Diễm có 15g nấm mèo. Nấm mèo mình cũng cho nước ở nhiệt độ phòng và mình ngâm. Mình ngâm cũng khoảng 60 phút cho cái nấm mèo nó nở to ra và nó mềm là được. Rau củ để nấu kiểng thì tùy mình có loại nào. Diễm thì bữa nay Diễm có 200g khoai lang này. Nấu lên thì nó màu vàng. Mình dùng khoai lang trắng cũng được. Và thêm bí đỏ nữa. Nhưng mà Diễm đi chợ thì không có bí đỏ. Vì vậy Diễm mua cái khoai lang này là của Na Uy. Khi mà mình nấu xong nó có màu vàng, hay còn gọi là khoai lang bí, mình cần 200g. Và khoai môn mình cũng cần 200g. Khoai môn mình dùng khoai môn cao mình nấu nó bùi bùi, nó ngon. Cái này là khoai môn đông đá thì Diễm lấy ra cho nó tan đá thôi. Khoai lang mình sẽ gọt vỏ, sau đó mình rửa sạch nha. Tùy mình thích ăn cái miếng khoai nó to hay nhỏ thì mình cắt theo sở thích. Nhưng mà Diễm thấy Diễm nấu giống mẹ Diễm hồi xưa, cắt không có to lắm. Tức là mỗi cái miếng nó có cái cạnh khoảng 1 lóng tay là vừa. Mình cắt nhỏ quá thì mình nấu nó bị nhừ, còn cắt to quá thì Diễm thấy nó không có thấm ăn cái miếng to nó cũng không ngon. Mình cắt những cái loại khoai kích thước bằng nhau hết. Và khoai lang thì mình ngâm trong nước nha, giúp cho khoai nó trắng và mình nấu nó không bị nhừ. Khoai môn này là khoai môn đông đá, vì vậy Diễm cắt xong Diễm để như vậy luôn, Diễm không có ngâm vào nước. Sau khi cắt khoai xong thì mình quay qua mình kiểm tra tàu hũ ki. Mình thấy nó đã mềm rồi nè. Thường ở phần đầu nó sẽ cứng hơn thì mình xem, mình bóp thử. Đó, mình thấy nó mềm như vậy là được. Thường Diễm thấy ngâm khoảng 60 phút, còn nếu chưa mềm thì mình cứ ngâm thêm. Mình sẽ đổ cái nước ra cho ráo. Và nếu mà tàu hũ ki mình ngửi mình thấy có cái mùi thì mình xả nước lại ha. Cái này thì Diễm thấy nó thơm cho nên là Diễm chỉ dắt cho nó ráo thôi. Rồi mình cắt ra thành từng khúc, khoảng cỡ 2 lóng tay là được. Nấm mèo khi mà nó nở ra như vậy thì mình sẽ mang mình rửa lại 2-3 nước nha. Vừa rửa mình bóp cho cái mùi nó không còn. Rồi sau đó mình mới mang mình đi cắt nhỏ.
Nấm mèo thường nó có cái cuống cứng như vậy thì mình cắt mình bỏ. Sau đó cái miếng nấm mèo nó to đó, vì vậy Diễm cắt ra thành từng 2-3 miếng, rồi mình cắt sợi. Mình đừng có cắt cái sợi dài quá thì lúc mà mình múc cái kiểm nó bị dính chùm lại với nhau, như vậy không có ngon. Một nguyên liệu nữa để nấu kiểm đó chính là bột khoai. Bột khoai mình có thể mua sẵn hoặc tự làm. Diễm thì Diễm thích tự làm hơn, rất là dễ. Mình cần ở đây là bột năng nha. Thì bột năng Diễm dùng hiệu của Thái Lan. Mình cân ra là 30g. Nếu mà không có cân thì mình đong 3 cái muỗng canh. Và mình nấu nước thiệt là sôi. Diễm lưu ý là nước phải thiệt là sôi sùng sục luôn, rồi mình mới cho vào bột để cho bột nó chín. Tại vì mới đây Diễm cũng nhận được một tin nhắn của một em ấy nói là không làm được, tại vì cứ cho nước sôi vào nhưng mà nó không có đặc. Tại vì nước không sôi, nước phải sôi và mình thấy là cái bột nó chuyển sang màu trong á, mình khuấy nó phải dẻo như vậy nè thì nó mới kết dính được. Sau khi mình khuấy mà thấy không còn bột khô thì mình thêm 10g bột năng nữa hoặc là 1 muỗng canh. Rồi mình đeo tay vào mình nhồi nha. Mình nhồi cho bột khô nó thấm đều vào hết, và mình thấy ở dưới cái đế thao bắt đầu nó dính lại như vậy, cái bột nó dẻo. Thì Diễm thêm 10g bột năng nữa là Diễm thấy rất là vừa. Tại vì mình làm xong mình nhồi cái khối bột nó dẻo và nó khô ráo mình cắt ra thôi, mình không cần phải xài thêm bột áo. Tại vì cắt xong mình cứ để đó, khi mà nấu kiểm đó mình cho vào luôn. Đó, bột như vậy thì Diễm thấy rất là ngon. Mình cho lên thớt, sau đó mình sẽ cán ra cho mỏng, độ dày khoảng cỡ 1 cho tới 2mm là được. Dùng cây cán bột, còn nếu không có cây cán bột thì mình cứ dùng tay đó, mình dàn bột ra mỏng cũng được. Và mình cắt thì mình cắt khoảng 3 tới 4 sợi thì mình tơi nó ra. Tại vì nếu mà mình để lâu thì nó sẽ dính lại với nhau. Đó, mình tơi mình để nó riêng ra như vậy để mình không cần phải sử dụng bột áo mà nó không có bị dính. Rồi mình để ra như vậy, rất là đơn giản và Diễm thấy ngon hơn là bột khoai mình mua sẵn. Để chuẩn bị nấu thì Diễm có 10g gừng. Gừng này thì Diễm đã gọt vỏ và rửa sạch. Mình cắt ra thành từng cái lát mỏng nha. Để cho nước kiểm thơm thì Diễm có thêm 10g phần trắng của baro. Baro là cây tỏi Tây á, là cái cây này. Thì mình sẽ lấy cái phần trắng ở đây ha. Baro này mình bằm ra cho nó nhuyễn nha, để tí xíu mình phi dưới dầu. Và nguyên liệu cuối cùng mình cần đó chính là đậu đũa, nên có mới ngon. Đậu đũa giúp tạo thêm màu sắc nè và cũng bổ dưỡng. Đậu đũa mình rửa sạch, sau đó mình cắt ra thành từng khúc, nó có cái chiều dài cũng khoảng 2 cái lóng tay. Khoai thì mình sẽ đổ ra rổ và mình để cho nó ráo nước nha, rồi mình mới bắt đầu mình đi nấu. Bắt cái nồi lên bếp, Diễm cho vào đây 1 muỗng canh dầu ăn. Tiếp theo mình cho gừng vào. Baro đã băm. Và mình để cái lửa lớn, mình sẽ phi cho gừng và baro nó thơm. Khi mà mình thấy mùi gừng và baro nó thiệt là thơm, mình sẽ lấy khoai mình cho vào. Ở đây là khoai lang nè. Tiếp theo là khoai môn. Và Diễm nêm thêm 5g muối, là nó khoảng 1 muỗng cà phê lưng á. Rồi mình đảo thiệt là đều nha. Mình cho muối vào lúc này thì giúp cho khoai khi mà mình ăn nó có cái vị mặn, nó đậm đà, nó ngon hơn. Và mình xào lên nó cũng thơm nữa. Mình xào rất là nhanh, khoảng thời gian chừng 1 cho tới 2 phút à. Mình thấy những cái cạnh của khoai bắt đầu nó chuyển sang màu hơi trong, như vậy là được. Đừng có xào lâu quá thì nó cũng dễ bị nát. Diễm cho liền vào đây 1,2 lít nước. Còn nếu mà mình muốn ngon hơn nữa thì mình nấu nước hầm rau củ đó mình cho vào. Rồi mình đảo lên tí xíu nha, tránh cho những cái nguyên liệu nó nằm ở dưới cái đáy nồi nó bị cháy. Và mình nấu cho nước nó sôi. Nếu mà có bọt thì mình hớt bọt cho sạch. Nếu mà mình cắt khoai như là Diễm làm ở trong video thì mình nấu rất là nhanh, tại vì khoai cũng nhanh chín đó. Khi mà nước sôi thì mình sẽ cho tàu hũ ki. Tiếp theo là mình cho nấm mèo. Và bây giờ mình nêm nếm. Diễm nêm vào đây là 10g hạt nêm nấm. Hạt nêm nấm thì Diễm dùng hiệu của Maggi. Cái cách mà đong bằng muỗng thì Diễm ghi ở phần miêu tả video. Muối thì mình cho 15g và đường là 25g. Cái gia vị này là mình nêm để mình ăn chung với lại bún hoặc cơm, tức là mình chan chung
Nếu mà mình thích ăn kiểu như canh nó nhạt thôi thì mình nên nêm lại 1/2 cái gia vị nha. Mình cứ nêm từ từ sao cho hợp khẩu vị với gia đình mình là được. Vị của món kiểm này thì nó sẽ có cái vị mặn nhưng mà ngọt nhẹ. Nước sôi trở lại thì mình cho bột khoai vào. Và mình nhẹ nhàng, mình đảo nha, để cho bột khoai nó không có bị dính lại với nhau. Mình nấu thêm khoảng 1 phút nữa là lúc này bột khoai nó chín và khoai lang cũng chín luôn. Mình nên kiểm tra nha. Để Diễm múc lên thử thì mình múc mình sẽ thấy khoai nó chuyển sang cái màu hơi trong. Mình ăn thì nó vừa mềm là được, đừng có nấu cho mềm quá thì nó dễ bị nát. Khoai môn do Diễm dùng khoai môn đông đá, vì vậy có thể có những miếng nó sẽ bị nát, nhưng mà Diễm thấy như vậy nó hòa vào trong cái nước ăn nó ngon hơn, nó thơm nữa. Đó, khoai đạt rồi thì mình sẽ cho đậu đũa vào nha. Dùng muỗng nè, mình ấn cho đậu đũa nó ngập nước để nó chín. Đợi nước sôi trở lại thì mình cho nước cốt dừa. Tùy mình thích cái độ béo nhiều hay ít Diễm thì Diễm thích ăn béo, vì vậy Diễm cho 500ml nước cốt dừa là coconut milk. Diễm dùng hiệu nước cốt dừa này. Và mình cho đậu phộng vào. Mình đừng có cho đậu phộng vào lúc đầu, thì đậu phộng mình nấu lâu nó ra cái màu hơi giống như hơi nâu, làm cái nước kiểm nó không có trắng đẹp. Mình đợi cho nồi kiểm nó sôi nhẹ trở lại là mình nhắc khỏi bếp. Mình đừng có nấu lâu quá thì cái nước cốt dừa nó mất cái vị béo. Làm video để nêm gia vị cho nó ngon thì Diễm nấu tới 2 nồi. Diễm thì Diễm không có thích ăn đậu phộng, vì vậy cái nồi này thì Diễm không có cho đậu phộng. Ăn kèm với kiểm thì mình có thể ăn với bún nè, hoặc là với cơm. Diễm thấy ăn với bún rất là ngon. Và món kiểm này mình ăn nóng hay ăn nguội đều được, nhưng mà Diễm thấy thường rau củ đồ nấu xong là mình nên ăn liền. Mình đợi lâu quá thì nó cũng mất đi bớt cái dinh dưỡng Rau thơm để ăn với món kiểm này thì Diễm thấy lá quế rất là hợp luôn, nên có nha, ăn chung ngon lắm. Khi ăn thì mình sẽ múc cơm hoặc là bún ra chén, rồi mình múc kiểm mình chan lên. Mình không chan nhiều nước nha, Diễm thấy nó vừa ngập bún là được. Rồi mình lấy một ít lá quế đó, mình xé nhỏ mình cho vào. Nếu mà mình chưa ăn thử qua món này mà mình thích nước cốt dừa đó thì mình nấu thử nha. Diễm thấy rất là ngon, lại bổ dưỡng nữa. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em làm được những món chay thiệt là ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.